Em xin mến chào tất cả các bác nhé. Hôm nay ngày nghỉ cuối tuần và em về cũng ra thăm cái vườn dâu của nhà. Hôm nay em mời các bác cùng em đi tham quan cái vườn dâu của nhà em nhé. Đây là toàn bộ cái vườn dâu là vừa rồi em đã thu hoạch và hiện nay đã lên được hơn 1 tháng rồi. Khá xanh tốt phải không các bác? Thì vừa rồi xem kênh của em có một bác có nhắn tin qua Zalo và chụp cái hình cái cây dâu lên, hỏi em là đây có phải là dâu siêu lá không. Thì trong quá trình trồng thì những bác mới trồng ấy, thì cũng rất khó phân biệt được cái dâu cành và dâu lá. Hôm nay em làm video này cũng trao đổi với các bác về cái kinh nghiệm phân biệt cái dâu lá và dâu cành như thế nào, để trong quá trình trồng các bác tìm mua các cái loại giống sao cho nó chuẩn giống. Sau đây em sẽ xin mời các bác cùng theo dõi nhé. Đây là toàn bộ cái vườn dâu của em trồng các bác nhé. Đây là cái vườn này thì vừa rồi em mới cắt và nuôi ở cái lứa trước ấy, là đã được hiện nay thời gian nó đã được 1 tháng rồi. Hiện nay cây cũng đã khá cao. Bây giờ cái thân cây dâu, mầm dâu lên được cao khoảng 1 mét, hơn 1 mét rồi. Thì trong quá trình trồng thì em chủ yếu trồng toàn bộ là dâu là siêu lá các bác nhé. Tuy nhiên thì trong quá trình người ta cung cấp cái cây giống ấy, người ta mua vườn thì cũng không tránh khỏi được những cái cây dâu cành nó lẫn vào. Nên là để trong vườn thì thường cái cây dâu cành thì khi nó lên em vẫn để các bạn. Một số bác trồng thì cẩn thận thì khi lẫn những cái dâu cành người ta sẽ nhổ đi. Đây có những cái cây dâu cành này các bác nhé. Thấy những bụi dâu cành cũng lên, lá cũng khá non. Đối với cái dâu siêu lá thì cái lá của nó to hơn rất nhiều các bác. Tuy nhiên thì cái dâu siêu cành nó cũng có cái ưu điểm riêng của nó. Đây cái vườn bên đây thì em hiện nay đang thu các bác nhé. Cái vườn này đã được gần 2 tháng. Và vừa rồi em mới nuôi một hộp và em mới cắt đây các bác. Và hôm qua đã cho lên né rồi. Và hôm nay em đang dọn chuồng để chuẩn bị cho một tour mới các bác. Đây những cây dâu chỗ này thì khoảng 2 tháng, gần 2 tháng mà hiện nay rất tốt các bạn. Nó cao khoảng một đầu một với rồi các bác nhé. Và lá rất to. Thì đối với cây dâu, đây là cây dâu lá các bác nhé. Cây dâu lá, cái lá của nó có bề ngang và bề dài nó khoảng hơn 20 cm, lá rất to, dày. Trong quá trình trồng thì các bác chỉ cần quan sát cái lá của nó. Đây những cái lá to như thế này. Và nó có khe. Đây cái lá đối với dâu siêu lá là nó có cái khe này các bác nhé. Thường thì rất nhiều lá nó có khe. Đây những cái khe như thế này. Và lá nó có bề ngang và bề dài gần tương đồng nhau. Thì quá trình chúng ta nhìn cái cây đây siêu lá này các bác, nó đều có thắt vào cả. Còn đối với cây dâu cành thì cái lá nó sẽ nhọn hơn, dài hơn, bầu hơn cái dâu lá này. Để lát nữa em tìm có một cây dâu cành nào thì em sẽ chỉ cho các bác xem. Thì thường thì cái cây dâu lá của chúng ta ấy, thì ngoài cái lá nó to thì khi phát triển thì các cái cành nó cũng khá mập các bạn. Đây những cái cành dâu lá nó khá mập nhé. Mập và cái bụi nó thường đẻ ít cành hơn. Còn đối với loại dâu cành thì nó sẽ ra nhiều cái cành hơn. Đây các bác, đây có một cái bụi dâu cành đây. Để các bác phân biệt cái lá của dâu cành nó bầu nhé các bác, nó không có cái khe ngẫng ở giữa như cái dâu lá. Đây các bác, cái dâu lá này, lá dâu lá chúng ta nhìn quan sát dâu lá với dâu cành nó khác nhau hoàn toàn. Và cái lá của cái dâu cành này thì nó mỏng hơn, nó nhỏ hơn và mỏng hơn. Bề ngang của nó được khoảng 12 đến 15 cm thôi bác nhé. Còn chiều dài nó khoảng 18 cm. Thì đối với cái thân của cây dâu cành này thì khi phát triển nó sẽ ra rất nhiều thân, mà thân nó lên thẳng đứng các bạn. Như cây dâu lá thì nó sẽ xòe, các cái thân nó sẽ xòe ra. Còn đối với cây dâu cành nó ra nhiều cành và nó thẳng đứng lên.
cái thân của nó cũng rất nhỏ. Cái cây dâu cành này cũng có cái ưu điểm của nó là ra nhiều cành. Khi chúng ta nuôi thì nó cũng khá đạt chất lượng, và cái lá của nó mỏng mềm thì cũng phù hợp với các loại con tằm khi còn nhỏ các bác nhé. Và em cũng nghe nói là cái chất lượng dinh dưỡng ở trong cái dâu cành này cũng khá tốt. Đây những cây dâu lá này các bác. Cái dâu lá này cái lá nó rất to nhé. Và cái nhược điểm của cái cây dâu cành này khi chúng ta nuôi thì phải cắt khá nhiều cành, và đặc biệt là khi cho tằm ăn, chúng ta dọn chuồng thì nó sẽ mất rất nhiều công. Còn đối với dâu lá này thì nó nhiều lá hơn, khi chúng ta cho ăn thì cái chuồng tằm của chúng ta nó ít cây hơn rất nhiều, nên là trong quá trình dọn vệ sinh thì nó cũng thuận lợi hơn các bạn. Và cái cây dâu cành thì thường nó sẽ phát triển sẽ cao vượt trội hơn so với cây dâu lá các bác nhé. Tại vì cái lượng cành của nó dày, nó nhiều và nó lên thẳng, nó lên rất nhanh. Đây dâu lá nó, những cây câu dâu này F7 này nó xòe rất rộng các bác. Thì cái cự ly khoảng cách em trồng là khoảng 1 mét mà hàng nhé các bác. Đây vừa rồi cũng có một số bà con đến trực tiếp thăm cái mô hình của nhà em. Thì em cũng có trao đổi trồng 1 mét, thì trong quá trình về thực tế thì bà con cũng căn cứ vào cái tình hình đất, cái thổ nhưỡng để trồng. Thì một số bác nói là trồng 1 mét sợ nó thưa. Tuy nhiên thì các bác yên tâm, cây dâu nó rất dễ lên, chỉ cần đất chúng ta đảm bảo độ thoáng mát, không bị ngập úng và đủ nước tưới trong cái mùa khô thì cây dâu nó phát triển rất nhanh. Đây các bác này, em trồng 1 mét là gần như kín hết nhé. Trong quá trình trồng nếu mà chúng ta trồng dày quá thì cái cây dâu nó rụng lá gốc rất nhanh. Đây các bác, đây có cây dâu cành nhé. Đối với dâu cành này thì nó rụng lá gốc nhanh hơn cây dâu lá. Đây những cây dâu siêu lá của em thì còn nguyên lá gốc các bạn. Nhưng đối với những bụi dâu cành đây, dâu cành nó đã rụng khá nhiều rồi. Vì vậy là đối với các cái loại giống dâu hiện nay được bà con ưa chuộng trồng nhất là đối với dâu siêu lá F7. Đối với các loại dâu khác như dâu cành F1 và F5 thì hiện nay bà con cũng không còn ưa chuộng nhiều nữa. Tuy nhiên thì chúng ta trồng cũng không tránh được lẫn các bạn. Tại vì trong vườn của em cũng lẫn khá nhiều các cái cây dâu cành các bác nhé. Đây là những cái bụi dâu cành này. Với bản thân em thì hiện nay em trồng được khoảng 5 sào đất các bạn. 5 sào nam nhé các bác, khoảng là hơn 5.000 mét vuông. Và dâu lên khá tốt. Và thời gian vừa rồi em nuôi cũng khá đạt chất lượng các bác. Thường một thùng của em đạt từ 60 đến 75 kg kén. Và em nuôi theo kiểu xoay tu nên là cũng thường xuyên có dâu để nuôi liên tục các bác nhé. Đây nha, cái vườn này là ngày mai em sẽ nhập một hộp tằm mới về và bắt đầu nuôi. Một hộp thì em nuôi hết khoảng 1 sào đất. Đối với dâu tốt như thế này thì ăn hết khoảng 1 sào các bạn. Và sau đó thì cái vườn bên này thì cây nó đang còn nhỏ hơn các bác. Hiện nay trong vườn cũng khá nhiều cỏ các bạn. Thì sau một hộp sau là cây dâu của em được khoảng 1 tháng rưỡi đến gần 2 tháng thì cái vườn này của em cũng bắt đầu được thu nha các bác. Như vậy là các bác làm cái mô hình nuôi tằm nhỏ như gia đình nhà em đây, quy mô gia đình chúng ta nuôi từ khoảng 1 hộp đến 1,5 hộp tằm thì chúng ta cũng cần phải chuẩn bị cái quỹ đất khoảng từ 5 đến 7 sào đất các bác nhé. Khoảng 5 đến 7 sào thì chúng ta sẽ nuôi được thường xuyên và có thu nhập thường xuyên.
Đây trên các cái luống của em cũng lẫn khá nhiều các cái bụi dâu cành các bác nhé. Đây cái lá của nó bầu nó không trà chạnh và có khe như các cái lá siêu lá đây các bác. Đây là siêu lá này. Vậy là khi các bác mua cây giống về trồng, mua cái hom cây về trồng ấy, thì chúng ta nên lựa chọn những cái cơ sở người ta cung cấp cái cây giống uy tín các bác. Những chỗ này người ta sẽ chọn tìm cho chúng ta những cái vườn dâu nó bị lẫn ít thì chúng ta trồng nó sẽ tốt hơn. Đây là có 2 bụi dâu cành liền nhau các bác nhé. Tuy nhiên thì khi chúng ta trồng nó có lẫn ít, nhưng một số ít cây dâu cành thì cũng không vấn đề gì đâu các bác. Tại vì dâu cành thực chất nó phát triển cũng khá tốt. Tuy nhiên cái lá nó nhỏ hơn thôi. Đây là cái vườn này là em mới cắt các bác nhé. Em mới cắt tầm ăn dỗi hôm vừa rồi. Đây, đối với những cây dâu cành và dâu lá khi cắt chúng ta cũng vẫn có thể phân biệt được. Chúng ta cắt rồi các cái cành nó rất trà chạnh các bác. Cành nó rất trà chạnh. Đây là cây dâu lá các bác. Còn dâu cành đây. Dâu cành thì các cái gốc của nó lên những cái cành khá nhỏ và nó lên thẳng đứng các bác nhé. Nó không có xòe rộng ra như những cái cây dâu lá của chúng ta. Đây một bụi dâu cành nữa đây. Cái dâu cành này đây nó vẫn còn sót những cái lá dâu cành các bác nhé. Nhìn cái gốc mà chúng ta nuôi quen chúng ta nhìn là biết liền. Thì một số bà con quá trình trồng cái cây dâu siêu lá F7 này thì cũng cứ thắc mắc là tại sao cái lá của nó vẫn mỏng. Thì cái lá của cây dâu siêu lá thường sẽ dày hơn các loại dâu khác các bạn. Tuy nhiên là cái độ mỏng, độ dày của nó cũng tùy thuộc vào cái mức độ chúng ta chăm sóc các bác nhé. Cây dâu lá này nếu chúng ta đáp ứng đầy đủ phân hữu cơ và nước tưới đảm bảo thì cái lá nó lên nó sẽ khá dày dặn và nhiều dinh dưỡng. Còn nếu những vườn của chúng ta để nó nắng hạn thì cái lá của nó cũng sẽ nhỏ và mỏng các bác nhé. Hiện nay trên thị trường người ta cũng bán một số cái loại cái phân bón lá để chúng ta phun để cho cái lá nó dày lên. Cái lá của cây dâu nó dày lên và nó xanh hơn rất nhiều. Tuy nhiên thì theo kinh nghiệm của bản thân em thì chúng ta cũng chỉ phun để hỗ trợ bổ trợ thêm thôi, không nên quá lạm dụng vào các cái loại phân bón hóa học. Vì cái phân bón hóa học chúng ta phun thì quá trình nuôi tầm nó cũng không được tốt. Mà chúng ta bón phân hữu cơ, các loại phân chuồng, đặc biệt là phân chuồng chúng ta đã ủ hoai mục thì cây dâu của chúng ta sẽ phát triển rất nhanh. Và quá trình bón cái phân hữu cơ thì nó không ảnh hưởng đến cái chất lượng con tằm các bác nhé. Mà nó bổ sung thêm một số cái chất để cho con tằm nó phát triển được tốt hơn nữa. Và đặc biệt là các cái loại thuốc trừ sâu thì chúng ta cũng hạn chế dùng. Trừ khi cái vườn dâu chúng ta bị sâu nhiều quá thì chúng ta bắt buộc phải sử dụng. Mặc dù thuốc người ta cũng sản xuất để chuyên phun cho các loại dâu nuôi tằm. Tuy nhiên chúng ta cũng không nên quá lạm dụng vào nó. Đây vườn này em cắt được khoảng 10 ngày các bác. Hiện nay mầm lên khá tốt. Mầm lên đã nhiều và xanh. Đây có những cái bụi dâu cành đây các bác nhé. Dâu cành nó lẫn với lại những cái cây dâu lá nữa. Và sau khi em cắt như thế này thường thì em để khoảng 1 tháng rưỡi đến 2 tháng là em được nuôi lại các bác nhé. Tùy thuộc vào cái chúng ta chăm sóc cây dâu nó tốt thì khoảng 1 tháng rưỡi, hơn 1 tháng rưỡi là chúng ta bắt đầu nuôi lại được rồi. Tuy nhiên nếu như chúng ta chăm không tốt thì phải 2 tháng, ngoài 2 tháng chúng ta mới được nuôi lại.
Như vậy là hôm nay nhân tiện cái ngày nghỉ, em mời các bác cùng tham quan cái vườn dâu của nhà em. Hiện nay đang phát triển khá tốt phải không các bác? Và cũng cùng các bác tham khảo chia sẻ về cái cách nhận biết dâu siêu lá F7 và giống dâu siêu cành. Em cũng quay để các bác tham khảo, và trong quá trình trồng để chúng ta phân biệt được các cái loại giống dâu. Và em cũng xin dừng video ở đây nhé. Em xin chào tạm biệt tất cả các bác nhé. Cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi, và hẹn gặp lại các bác ở video sau của em nhé.